trong chúng ta cũng từng vấp ngã, nhưng điều quan trọng là chúng ta có đứng dậy hay không. Đây là câu chuyện về một người cha khuyết tật và cậu con trai 7 tuổi. Dạy con mạnh mẽ khi vấp ngã. Đá mạnh lên con. Hay quá, vào rồi. Ba thấy con giỏi không? Giỏi lắm. Con cứ chơi, ba ngồi nhìn là vui rồi. Ba ra đây đá với con đi. Chân ba yếu rồi, nhưng hôm nào ba tập được thì sẽ chơi. Dạ. Lại mang bóng về đây. Con tới đây. Phần 1. Mở đầu. Câu hỏi của đứa trẻ. Chiều hôm đó, ánh nắng vàng nhạt rơi xuống khoảng sân nhỏ trong nhà. Sân không lớn, chỉ vừa đủ cho vài chậu cây, một góc để xe và một khoảng trống lát gạch nơi cậu bé thường chơi mỗi ngày. Những tia nắng cuối ngày chiếu nghiêng qua bức tường, tạo thành những vệt sáng dài trên nền sân. Ở giữa khoảng sân ấy, một cậu bé 7 tuổi đang say mê đá bóng. Quả bóng không lớn lắm, chỉ là quả bóng nhựa đã hơi cũ. Mỗi lần cậu bé sút, quả bóng lại lăn qua lăn lại giữa hai chiếc xếp được đặt làm khung thành. Cậu tự làm thủ môn, tự làm tiền đạo, rồi chạy vòng quanh sân nhỏ với sự hào hứng của một đứa trẻ. Vào rồi! Cậu reo lên khi quả bóng lăn qua hai chiếc xếp. Ở ngay hiên nhà, một người đàn ông đang ngồi trên chiếc xe lăn lặng lẽ nhìn theo. Đó là bố của cậu bé. Chân ông yếu, không thể đi lại bình thường, nên phần lớn thời gian ông di chuyển bằng chiếc xe lăn quen thuộc. Nhưng ánh mắt ông lúc này không hề buồn bã. Trong ánh mắt ấy có sự dịu dàng, có chút tự hào và có cả niềm vui rất bình dị khi nhìn con trai mình lớn lên từng ngày. Cậu bé chạy nhanh hơn một chút. Cậu dẫn bóng vòng qua góc cây nhỏ ở góc sân rồi xoay người sút mạnh. Quả bóng bay lệch hướng, đập vào tường rồi bật ngược trở lại. Cậu vội chạy theo để đón bóng. Nhưng nền gạch trong sân hơi trơn. Khi cậu bước vội một bước dài, mũi chân vô tình vấp phải quả bóng đang lăn. Bịch! Cậu bé ngã xuống. Hai tay chống xuống nền gạch, đầu gối chạm đất. Quả bóng lăn ra xa vài bước. Mọi thứ chỉ diễn ra trong vài giây. Cậu bé ngồi yên một lúc, hơi nhăn mặt vì đau. Không phải cú ngã quá mạnh, nhưng đủ để làm cậu bất ngờ. Cậu cúi xuống nhìn đầu gối mình, phủi phủi lớp bụi mỏng bám trên quần. Cậu quay đầu nhìn về phía hiên nhà. Bố vẫn đang nhìn cậu. Ánh mắt hai cha con gặp nhau. Cậu bé không khóc, nhưng vẻ mặt có chút tủi thân của một đứa trẻ vừa bị ngã. Cậu ngồi bệt xuống sân, hai tay chống phía sau, nhìn quả bóng đang nằm lăn lóc cách đó vài bước. Một lúc sau, cậu hỏi, bố ơi! Người bố khẽ đẩy nhẹ bánh xe lăn tiến gần thêm một chút. Ừ, bố đây. Cậu bé nhìn xuống đầu gối mình rồi hỏi, giọng vừa thật thà vừa thắc mắc. Bố ơi, sao con cứ hay bị ngã vậy? Câu hỏi của cậu bé rất đơn giản, nhưng khi nghe câu hỏi ấy, người bố bỗng im lặng trong vài giây. Ánh mắt ông rời khỏi cậu bé, nhìn ra khoảng sân nhỏ. Những tia nắng chiều đang dần nhạt đi, bóng của cây trong sân kéo dài trên nền gạch. Có điều gì đó trong câu hỏi của con khiến ông nhớ lại rất nhiều điều. Những lần vấp ngã của một đứa trẻ, những lần thất bại khi lớn lên và cả những lần ngã mà tưởng như không thể đứng dậy nữa trong cuộc đời mình. Người bố quay lại nhìn con trai, cậu bé vẫn ngồi đó chờ câu trả lời. Đôi mắt trong veo của một đứa trẻ 7 tuổi nhìn ông đầy tò mò. Ông mỉm cười nhẹ, một nụ cười hiền và chậm rãi. Ông nói, con trai à, ai trong đời cũng sẽ bị ngã. Cậu bé hơi nghiêng đầu. Cả bố cũng bị ngã hả bố? Người bố gật đầu. Ừ, bố cũng đã ngã rất nhiều lần. Cậu bé nhìn xuống chiếc xe lăn của bố, rồi lại nhìn lên mặt bố. Trong đầu cậu dường như đang cố tưởng tượng điều bố vừa nói. Người bố tiếp tục nói, giọng trầm nhưng ấm. Có những lần ngã nhỏ, giống như lúc con vừa ngã khi đá bóng. Ông chỉ nhẹ về phía quả bóng nằm trên sân. Nhưng cũng có những lần ngã lớn hơn rất nhiều. Cậu bé im lặng nghe. Người bố khẽ thở ra rồi nói tiếp. Có những lần ngã khiến mình nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ đứng dậy được nữa. Cậu bé chớp mắt. Thất tha bố. Người bố gật đầu. Ông nhìn con trai rồi chậm rãi nói. Nhưng con biết điều quan trọng nhất là gì không? Cậu bé lắc đầu. Người bố mỉm cười. Không phải là mình có ngã hay không. Ông dừng lại một chút rồi nói chậm rãi. Điều quan trọng là sau khi ngã, mình đứng dậy như thế nào. Cậu bé nhìn bố một lúc, rồi lại nhìn sang quả bóng đang nằm giữa sân. Khoảng sân nhỏ lại trở nên yên tĩnh.
chỉ có ánh nắng chiều đang dần tắt và câu chuyện của hai cha con vừa bắt đầu. Phần 2. Tuổi thơ của người bố, những lần vấp ngã đầu đời. Cậu bé vẫn ngồi dưới sân, hai tay chống phía sau, đôi mắt nhìn bố chăm chú. Câu nói của bố khiến cậu bắt đầu tò ngò hơn là buồn vì cú ngã vừa rồi. Cậu hỏi tiếp. Bố cũng bị ngã nhiều lần thật hả? Người bố mỉm cười. Rất nhiều lần. Ông hơi nghiêng người trên chiếc xe lăn, nhìn ra khoảng sân nhỏ nơi con trai vừa chơi bóng. Ánh mắt ông dường như đang nhìn thấy một khoảng thời gian rất xa, khi ông cũng từng là một cậu bé nhỏ như con mình bây giờ. Ngày nhỏ, bố cũng thích chạy nhảy lắm. Cậu bé lập tức hỏi. Giống con hả bố? Người bố gật đầu. Giống con, thậm chí còn nghịch hơn con một chút. Cậu bé cười khúc khích. Người bố bắt đầu kể, giọng chậm rãi như đang mở lại một cuốn sách cũ trong ký ức. Ngày đó, sân trước nhà ông bà nội rộng lắm. Bọn trẻ trong xóm chiều nào cũng ra đó chơi. Có khi đá bóng, có khi chạy đua, có khi leo lên mấy cây ổi trong vườn. Cậu bé nghe đến đoạn leo cây thì mắt sáng lên. Bố leo cây luôn hả bố? Có chứ. Người bố cười. Có lần bố còn leo cao quá, xuống không được, phải nhờ ông nội mang thang ra. Cậu bé bật cười lớn. Thật hả bố? Thật. Người bố cũng cười theo con, nhưng nụ cười ấy có chút hoài niệm. Ông nói tiếp. Hồi đó bố thích nhất là đá bóng. Nghe đến đá bóng, cậu bé lập tức quay đầu nhìn quả bóng của mình đang nằm trên sân. Người bố nói. Chiều nào bọn bố cũng chơi đến khi trời tối mới chịu về. Cậu bé tưởng tượng ra cảnh đó, rồi hỏi. Bố đá có giỏi không? Người bố nhún vai nhẹ. Cũng bình thường thôi, nhưng bố chạy rất nhanh. Cậu bé nhìn bố một lúc, rồi lại nhìn xuống chiếc xe lăn. Người bố hiểu ánh nhìn ấy. Ông không buồn, chỉ nhẹ nhàng nói tiếp. Nhưng chạy nhanh cũng không có nghĩa là không bao giờ ngã. Ông cười nhẹ. Có lần bố chạy nhanh quá để tranh bóng với bạn, rồi vấp chân. Ngã luôn hả bố? Ngã luôn. Người bố đưa tay chỉ xuống đầu gối của mình. Đầu gối chảy xước hết, đau lắm. Cậu bé cúi xuống nhìn đầu gối của mình, như so sánh với câu chuyện của bố. Người bố tiếp tục kể. Lúc đó bố cũng tức lắm. Bố ngồi dưới đất một lúc, không muốn đứng dậy nữa. Giống con vừa nãy. Cậu bé hơi đỏ mặt, nhưng rồi cũng cười. Sau đó thì sao bố? Người bố nhớ lại. Ông nội lúc đó đứng gần đó. Ông không chạy lại đỡ bố ngay. Cậu bé ngạc nhiên. Ông nội không đỡ bố à? Người bố lắc đầu. Không. Ông chỉ đứng đó, rồi nói một câu. Cậu bé tò mò hỏi. Ông nói gì? Người bố chậm rãi nhắc lại lời ông nội năm xưa. Ông nói. Con có thể ngồi đó một lúc nếu con đau, nhưng sau đó con phải tự đứng dậy. Cậu bé im lặng. Người bố nói tiếp. Lúc đó bố hơi giận ông nội, vì ông không đỡ bố dậy. Cậu bé gật đầu đồng cảm. Con cũng sẽ giận. Người bố bật cười. Nhưng sau đó bố nghĩ, nếu mình cứ ngồi đó mãi, thì bạn bè sẽ tiếp tục chơi mà không có mình. Ông nhìn con trai. Thế là bố chống tay đứng dậy, dù đầu gối vẫn còn đau. Cậu bé hỏi. Rồi bố có đá bóng tiếp không? Người bố gật đầu. Có, bố đá tiếp luôn. Cậu bé cười. Giỏi quá. Người bố khẽ lắc đầu. Không phải giỏi đâu. Ông nói chậm rãi. Chỉ là bố không muốn bỏ cuộc. Một cơn gió nhẹ thổi qua sân. Quả bóng của cậu bé lăn nhẹ một chút trên nền gạch. Người bố nhìn hao quả bóng rồi nói. Sau này lớn lên, bố còn ngã nhiều lần khác nữa. Có lần ngã xe khi tập đi xe đạp. Có lần thua trận bóng quan trọng với bạn. Có lần làm sai điều gì đó rồi bị mọi người cười. Cậu bé hỏi. Lúc đó bố có buồn không? Người bố gật đầu. Có chứ. Có lúc bố còn nghĩ, hay là mình không làm nữa. Cậu bé im lặng lắng nghe. Người bố nhìn con trai, ánh mắt hiền hậu. Nhưng mỗi lần như vậy, ông nội lại nói với bố một câu giống nhau. Cậu bé hỏi. Câu gì vậy bố? Người bố nói chậm rãi, từng chữ rõ ràng. Ông nói. Con có thể buồn, con có thể khóc, nhưng sau đó con phải đứng dậy thử lại. Cậu bé nhìn bố một lúc lâu. Những lời nói đó dường như đang dần đi vào trong suy nghĩ của cậu. Khoảng sân nhỏ lại yên tĩnh, chỉ còn quả bóng nằm giữa sân, và câu chuyện của người bố vẫn còn tiếp tục. Phần 3. Biến cố lớn. Căn bệnh khiến cuộc đời thay đổi. Khoảng sân nhỏ trở nên yên tĩnh hơn. Cậu bé vẫn ngồi trên nền gạch, lắng nghe câu chuyện của bố với vẻ chăm chú.
Những câu chuyện về tuổi thơ khiến cậu thấy bố giống mình hơn, cũng từng chạy nhảy, từng ngã, từng bị trầy đầu gối. Nhưng trong lòng cậu vẫn còn một điều thắc mắc. Cậu nhìn xuống chiếc xe lăn của bố, rồi cậu hỏi, giọng nhỏ hơn một chút. Bố ơi, vậy tại sao bây giờ bố không chạy được nữa? Câu hỏi của cậu bé rất tự nhiên, người bố không bất ngờ. Ông biết rằng một ngày nào đó con trai cũng sẽ hỏi điều này. Ông nhìn xuống đôi chân của mình. Đôi chân ấy đặt yên trên chỗ khác của chiếc xe lăn, gần như không cử động. Ông im lặng vài giây, như đang sắp xếp lại những ký ức trong đầu. Rồi ông bắt đầu kể. Không phải vì tai nạn đâu con. Cậu bé nhìn bố. Vậy vì sao hả bố? Người bố nói chậm rãi. Vì bố bị bệnh. Cậu bé hơi nghiêng đầu. Bệnh gì ạ? Người bố không nói tên bệnh. Ông chỉ nói đơn giản, đủ để một đứa trẻ hiểu. Đó là một căn bệnh làm cho cơ thể yếu dần. Ông tiếp tục. Lúc đầu bố chỉ thấy chân mình hơi yếu. Đi bộ một đoạn dài là thấy mệt. Chạy cũng không nhanh như trước nữa. Cậu bé hỏi. Giống như bị đau chân hả bố? Người bố lắc đầu nhẹ. Không hẳn. Ban đầu bố nghĩ chỉ là mệt thôi. Nhưng rồi mọi chuyện dần thay đổi. Người bố nhìn ra khoảng sân, giọng trầm xuống một chút. Sau một thời gian, chân bố yếu hơn, đi lại bắt đầu khó khăn. Có lúc đang đi cũng dễ bị vấp ngã. Cậu bé chớp mắt. Bố cũng hay ngã giống con hả? Người bố cười nhẹ. Ừ, nhưng những lần ngã đó không phải vì vội, là vì chân không còn khỏe nữa. Cậu bé im lặng nghe. Người bố nói tiếp. Rồi căn bệnh không chỉ làm chân yếu. Ông khẽ nhấc tay lên một chút. Ngay cả tay của bố cũng bắt đầu yếu dần. Cậu bé nhìn bàn tay bố. Thật hả bố? Người bố gật đầu. Có lúc cầm đồ vật cũng thấy khó hơn trước. Viết chữ cũng chậm lại. Ông thở nhẹ. Sau đó, bác sĩ nói bố cần phải dùng xe lăn để di chuyển. Cậu bé nhìn chiếc xe lăn một lần nữa. Chiếc xe lăn mà cậu đã quen nhìn thấy mỗi ngày. Nhưng hôm nay, cậu bắt đầu hiểu nó theo một cách khác. Người bố nói tiếp. Lúc đó bố vẫn đang đi học, nhưng vì sức khỏe yếu quá, bố phải nghỉ học một thời gian. Cậu bé hỏi, bố nghỉ học lâu không? Người bố suy nghĩ một chút. Khá lâu, vài năm. Cậu bé mở to mắt. Lâu vậy ạ? Người bố gật đầu. Ừ. Ông nhìn lên bầu trời đang dần chuyển màu của buổi chiều. Trong những năm đó, bạn bè của bố vẫn đi học mỗi ngày, vẫn thi cử, vẫn lên lớp. Còn bố, phần lớn thời gian chỉ ở nhà. Cậu bé khẽ hỏi, bố có buồn không? Người bố cười nhẹ, nhưng nụ cười ấy có chút trầm lắng. Có chứ, rất buồn. Ông nói tiếp, có những ngày bố ngồi bên cửa sổ, nhìn các bạn đi học ngang qua, nghe tiếng cười nói của họ. Rồi bố tự hỏi, ông dừng lại một chút, liệu cuộc đời của mình sẽ ra sao? Cậu bé không nói gì. Người bố tiếp tục, giọng trầm nhưng bình tĩnh. Có lúc bố nghĩ, có lẽ cuộc đời mình sẽ dừng lại ở đó. Không đi học tiếp, không làm được gì lớn, chỉ ngồi ở nhà thôi. Cậu bé nhìn bố, ánh mắt có chút lo lắng. Bố thật sự nghĩ vậy hả? Người bố gật đầu. Ừ, có những lúc con người ta bị ngã và cảm thấy rất khó để đứng dậy. Ông nhìn con trai. Những lần ngã đó không giống như khi con bị ngã lúc đá bóng. Cậu bé im lặng. Người bố nói tiếp. Có những cú ngã trong cuộc đời khiến mình tưởng rằng mình sẽ không bao giờ đứng dậy được nữa. Một cơn gió nhẹ thổi qua sân. Quả bóng lăn chậm vài cm trên nền gạch. Cậu bé nhìn quả bóng, rồi lại nhìn bố. Trong đầu cậu bắt đầu hiểu rằng câu chuyện của bố không chỉ là những cú ngã nhỏ như của mình. Và người bố nói khẽ. Nhưng con biết không? Ông mỉm cười. Câu chuyện của bố không dừng lại ở đó. Phần 4. Lý do đứng dậy khi nhìn thấy thời gian trôi qua. Cậu bé ngồi dưới sân, đôi mắt vẫn nhìn bố chăm chú. Câu chuyện của bố bây giờ không còn giống những câu chuyện vui về leo cây hay đá bóng nữa. Nó trở nên trầm hơn, giống như một đoạn đường dài mà bố đã từng đi qua. Cậu bé hỏi nhỏ. Vậy sau đó thì sao hả bố? Người bố nhìn ra khoảng sân nhỏ trước mặt. Ánh nắng chiều đã dịu hơn, những tia sáng vàng nhạt trải dài trên nền gạch. Ông nói chậm rãi, sau đó thời gian cứ trôi qua. Ngày này qua ngày khác. Bố vẫn ở nhà nhiều hơn là ra ngoài. Cậu bé hỏi, bố không đi học lại luôn hả? Người bố lắc đầu. Không phải dễ như vậy đâu con. Ông tiếp tục kể, trong lúc bố ở nhà, bạn bè của bố vẫn tiếp tục đi học. Họ lên lớp mới, họ thi tốt nghiệp, rồi dần dần họ bắt đầu đi làm. Cậu bé hỏi,
Đi làm giống như người lớn bây giờ hả bố? Người bố gật đầu. Mỗi người bắt đầu có công việc riêng. Có người làm kỹ sư, có người làm giáo viên, có người làm ở công ty. Ông dừng lại một chút rồi nói tiếp. Rồi một ngày, bố nghe tin một vài người bạn của mình đã lập gia đình. Cậu bé ngạc nhiên. Lập gia đình là có vợ giống bố mẹ hả? Người bố cười. Đúng rồi. Cậu bé suy nghĩ một chút rồi nói. Vậy lúc đó bố vẫn ở nhà? Người bố gật đầu. Ông nói tiếp, giọng bình tĩnh nhưng sâu lắng. Có những buổi tối bố ngồi trong phòng, nghĩ rất nhiều. Bố nhìn lại bạn bè của mình. Họ đều đang tiến về phía trước. Còn bố dường như vẫn đứng yên một chỗ. Cậu bé nhìn bố, ánh mắt có chút suy nghĩ. Người bố tiếp tục. Nhưng có một điều khiến bố suy nghĩ nhiều hơn nữa. Đó là ông bà nội của con. Cậu bé hỏi, ông bà nội lúc đó sao ạ? Người bố nhìn lên mái hiên nhà. Ông bà nội của con ngày càng lớn tuổi. Ông bà vẫn chăm sóc bố rất nhiều. Nhưng bố bắt đầu nghĩ. Ông nói chậm lại, nếu một ngày nào đó ông bà già hơn nữa thì ai sẽ chăm sóc họ? Cậu bé im lặng. Người bố khẽ thở ra. Bố chợt nhận ra, nếu mình cứ ngồi yên mãi như vậy thì cuộc đời mình sẽ trôi qua mà không làm được gì. Cậu bé hỏi, vậy bố làm gì tiếp theo? Người bố mỉm cười nhẹ. Bố quyết định làm một việc. Cậu bé chờ đợi. Bố quyết định học lại. Cậu bé hơi bất ngờ. Bố đi học lại à? Người bố gật đầu. Ban đầu bố tự học ở nhà, ôn lại những kiến thức đã bỏ dở, đọc sách, học lại cách sử dụng máy tính. Cậu bé hỏi, có khó không bố? Người bố cười nhẹ. Khó chứ. Sau nhiều năm nghỉ học, nhiều thứ bố quên mất. Có lúc học rất chậm, có lúc thấy mình thua kém nhiều người khác. Nhưng ông nói tiếp, bố vẫn tiếp tục học. Ngày nào cũng học một chút. Chậm, nhưng không dừng lại. Cậu bé gật gù như hiểu điều đó. Người bố nói tiếp, sau một thời gian, bố quyết định đăng ký đi học thật sự. Bố đăng ký học công nghệ thông tin tại Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông. Cậu bé hỏi, bố đi học bằng xe lăn hả? Người bố lắc đầu nhẹ, không phải lúc nào cũng có xe lăn đâu con. Ông mỉm cười, ánh mắt có chút biết ơn khi nhớ lại những ngày đi học đầu tiên. Bố đi trên lưng của anh trai bố. Cậu bé hơi ngơ ngác. Người bố giải thích, anh trai bố, tức là bác của con đó. Cậu bé lên một tiếng. Người bố nói tiếp, có những buổi sáng bác con cõng bố trên lưng rồi chở bố đi học. Có hôm là những người anh em họ trong nhà giúp đỡ. Có hôm là một bác hàng xóm gần nhà mình. Có khi mỗi người giúp một chút. Người cõng bố ra đường, người giúp bố lên xe, người đỡ bố xuống. Cậu bé lắng nghe, đôi mắt mở to. Người bố tiếp tục, đi học như vậy không hề dễ. Bố luôn cảm thấy mình đang làm phiền rất nhiều người, nhưng mọi người đều nói với bố một câu giống nhau. Cậu bé hỏi, câu gì vậy bố? Người bố mỉm cười, cứ đi học đi, sau này tự đứng vững được là tốt rồi. Cậu bé nhìn bố với ánh mắt khâm phục. Người bố nói tiếp, ở trường, bố học chậm hơn một chút, vì tay cũng yếu nên gõ máy tính không nhanh. Có lúc bài tập làm rất lâu, nhưng bố vẫn tiếp tục học. Ngày này qua ngày khác, ông nhìn con trai rồi nói, sau khi học xong, bố bắt đầu đi xin việc. Cậu bé hỏi ngay, bố có được nhận ngay không? Người bố bật cười, không dễ vậy đâu. Có nhiều nơi từ chối, có nơi lo rằng bố không làm được việc, có nơi lo việc đi lại của bố sẽ khó khăn. Cậu bé hơi buồn khi nghe vậy, nhưng người bố nói tiếp, nhưng bố vẫn tiếp tục tìm. Và cuối cùng, bố cũng tìm được công việc đầu tiên của mình. Cậu bé mỉm cười, thật hả bố? Người bố gật đầu. Ông nhìn con trai và nói chậm rãi, ngày nhận được công việc đó, bố cảm thấy một điều. Cậu bé hỏi, điều gì vậy bố? Người bố mỉm cười, bố cảm thấy sau một lần ngã rất lớn trong cuộc đời, cuối cùng mình đã đứng dậy được rồi. Khoảng sân lại trở nên yên tĩnh, quả bóng vẫn nằm giữa sân. Cậu bé nhìn bố một lúc rồi hỏi, vậy sau đó thì sao nữa hả bố? Người bố nhìn con trai, ánh mắt ông bỗng trở nên ấm áp hơn. Ông nói nhẹ, sau đó có một chuyện còn quan trọng hơn xảy ra. Cậu bé tò mò, chuyện gì vậy bố? Người bố mỉm cười, đó là lúc con ra đời. Phần 5. Lý do để tiếp tục mạnh mẽ khi con trai ra đời. Khoảng sân nhỏ lúc này đã dịu hẳn ánh nắng. Bầu trời phía trên mái nhà bắt đầu chuyển sang màu cam nhạt của buổi chiều muộn. Cậu bé vẫn ngồi dưới sân, lắng nghe câu chuyện của bố như đang nghe một bộ phim dài về cuộc đời mà trước đây cậu chưa từng biết. Cậu hỏi, Lúc đó, con chưa sinh ra đúng không bố? Người bố mỉm cười, đúng rồi, lúc đó bố mới chỉ bắt đầu đi làm thôi. Ông nhìn con trai, ánh mắt dịu dàng hơn. Nhưng rồi một ngày, bố nghe một tin rất đặc biệt.
Cậu bé tò mò. Tin gì vậy bố? Người bố nói. Mẹ của con nói với bố rằng con sắp ra đời. Cậu bé chớp mắt. Là lúc mẹ mang thai con hả bố? Người bố gật đầu. Ông nhớ lại khoảnh khắc đó, giọng chậm lại một chút. Khi nghe tin đó, bố vừa vui, vừa lo. Cậu bé hỏi ngay. Vui thì con hiểu, nhưng sao bố lại lo? Người bố nhìn con trai rồi nói thật lòng. Bố lo vì bố nghĩ mình là một người bố không giống những người bố khác. Ông khẽ nhìn xuống đôi chân yếu của mình. Bố không thể chạy theo con, không thể đá bóng với con. Thậm chí có nhiều việc nhỏ, bố cũng phải làm chậm hơn người khác. Cậu bé im lặng. Người bố tiếp tục. Bố tự hỏi rất nhiều lần liệu mình có thể trở thành một người bố tốt hay không. Gió chiều thổi nhẹ qua sân. Quả bóng của cậu bé lăn nhẹ vài cm. Người bố nói tiếp. Nhưng rồi đến một ngày, bố lần đầu tiên nhìn thấy con. Cậu bé tò mò hỏi. Lúc đó con như thế nào? Người bố bật cười. Nhỏ xíu, nhỏ đến mức nằm gọn trong vòng tay của bố. Cậu bé cười thích thú. Thật hả bố? Người bố gật đầu. Con ngủ rất nhiều. Thỉnh thoảng con mở mắt ra, nhìn xung quanh như đang khám phá cả thế giới. Ông dừng lại một chút rồi nói. Lúc đó bố bỗng nghĩ một điều. Cậu bé hỏi. Điều gì vậy bố? Người bố nhìn con trai, ánh mắt đầy ấm áp. Ông nói chậm rãi. Nếu mình không mạnh mẽ, thì sau này ai sẽ dạy con mạnh mẽ? Cậu bé nhìn bố. Câu nói ấy dường như khiến cậu suy nghĩ. Người bố tiếp tục. Từ ngày con ra đời, bố bắt đầu cố gắng nhiều hơn. Bố làm việc chăm chỉ hơn. Bố học thêm nhiều thứ mới. Bố cố gắng trở nên tốt hơn mỗi ngày. Cậu bé hỏi. Để chăm sóc con hả bố? Người bố gật đầu. Không phải để chứng minh điều gì với người khác. Không phải để mọi người khen bố giỏi. Ông mỉm cười. Mà chỉ vì bố muốn trở thành một người bố mà con trai mình có thể tự hào. Cậu bé nhìn bố rất lâu. Có lẽ lần đầu tiên trong cuộc đời 7 tuổi của mình, cậu hiểu rằng phía sau nụ cười hiền của bố là rất nhiều câu chuyện mà cậu chưa từng biết. Người bố nhìn quả bóng nằm giữa sân, rồi ông nhẹ nhàng nói. Và con biết không, chính con cũng là một lý do khiến bố không bao giờ muốn bỏ cuộc nữa. Cậu bé hơi ngạc nhiên. Con hả? Người bố gật đầu. Bởi vì một ngày nào đó con cũng sẽ lớn lên, con cũng sẽ gặp những lúc khó khăn, con cũng sẽ có những lần vấp ngã. Ông nhìn thẳng vào mắt con trai. Và khi điều đó xảy ra, bố muốn con nhớ rằng bố của con cũng đã từng đứng dậy từ những lần ngã rất lớn. Khoảng sân yên lặng vài giây. Cậu bé nhìn quả bóng của mình, rồi cậu chậm rãi đứng lên. Câu chuyện của bố dường như đang bắt đầu thay đổi cách cậu nhìn cú ngã nhỏ của mình. Nhưng người bố vẫn còn một điều muốn nói. Ông khẽ gọi. Con trai. Cậu bé quay lại. Dạ. Người bố mỉm cười. Con có muốn nghe tiếp một điều quan trọng nữa không? Phần 6. Một điều quan trọng nữa. Những người đã giúp bố đứng dậy. Cậu bé vừa đứng dậy, phủi nhẹ bụi trên quần. Nhưng khi nghe bố nói vẫn còn một điều quan trọng nữa, cậu lại quay lại nhìn bố với ánh mắt tò mò. Điều gì vậy bố? Người bố nhìn con trai một lúc. Ánh mắt ông chậm lại, giống như đang nhớ đến một ký ức rất sâu trong lòng. Ông nói nhẹ, trước khi có con, đã có một chuyện rất quan trọng xảy ra. Cậu bé bước lại gần hơn một chút. Chuyện gì vậy bố? Người bố nhìn ra khoảng sân, nơi ánh nắng chiều giờ chỉ còn lại những vệt sáng mỏng trên nền gạch. Ông bắt đầu kể, lúc đó bố đang chuẩn bị học xong ở Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông. Bố đã học rất cố gắng suốt thời gian dài. Bố nghĩ rằng khi học xong, cuộc đời mình sẽ bắt đầu bước sang một chặng đường mới. Cậu bé hỏi. Giống như khi con học xong lớp 1 lên lớp 2 hả bố? Người bố cười nhẹ. Cũng giống như vậy, nhưng là một bước lớn hơn. Ông dừng lại một chút. Nhưng đúng vào khoảng thời gian đó, ông nội của con bị bệnh nặng. Cậu bé khẽ hỏi. Ông nội là bố của bố đúng không? Người bố gật đầu. Ánh mắt ông trở nên trầm hơn khi nhắc đến điều đó. Ông nội của con là người luôn lo lắng cho bố rất nhiều, ngay từ khi bố còn nhỏ, và cả khi bố bị bệnh, phải nghỉ học nhiều năm. Ông nhìn xuống đôi tay mình, ông chưa bao giờ nói bố là gánh nặng, chưa bao giờ nói bố phải bỏ cuộc. Cậu bé im lặng nghe, người bố tiếp tục, nhưng rồi bệnh của ông nặng dần. Một ngày, bố ngồi bên giường của
Ông nhìn bố rất lâu. Cậu bé hỏi nhỏ, ông nội nói gì với bố? Người bố hít nhẹ một hơi. Giọng ông chậm lại, ông nói với bố một câu mà đến bây giờ bố vẫn nhớ mãi. Cậu bé chăm chú lắng nghe. Người bố nói khẽ, ông nói, bố luôn tự hào vì con. Khoảng sân bỗng trở nên rất yên tĩnh. Người bố tiếp tục, sau khi nói câu đó, ông nội của con ra đi. Cậu bé cúi đầu xuống một chút. Cậu không nhớ rõ ông nội, nhưng vẫn cảm thấy câu chuyện ấy rất buồn. Người bố nhìn con trai rồi mỉm cười nhẹ, nhưng con biết không, câu nói đó đã theo bố suốt rất nhiều năm. Những lúc bố mệt mỏi, những lúc bố nghĩ mình không làm được nữa, bố lại nhớ đến câu nói của ông nội. Ông nói khẽ, bố luôn tự hào vì con. Một cơn gió nhẹ thổi qua sân. Người bố tiếp tục câu chuyện. Sau đó, bố bắt đầu đi làm. Công việc của bố lúc đầu chủ yếu là làm việc online. Bố làm các công việc trên máy tính. Và ngoài ra, bố còn làm một việc khác. Cậu bé hỏi, việc gì vậy bố? Người bố cười, bố làm quản trị viên một nhóm người khuyết tật trên Facebook. Cậu bé hơi ngạc nhiên, trong đó có nhiều người giống bố hả bố? Người bố gật đầu, có nhiều người gặp khó khăn giống bố. Mọi người chia sẻ câu chuyện của mình, giúp đỡ nhau, động viên nhau cố gắng. Ông dừng lại một chút rồi nói tiếp, và cũng chính ở đó, bố quen mẹ của con. Cậu bé lập tức cười, Mẹ hả? Người bố gật đầu, mẹ của con là một người khỏe mạnh bình thường. Ban đầu mẹ chỉ tham gia nhóm để đọc những câu chuyện của mọi người. Sau đó mẹ bắt đầu nói chuyện với bố. Chúng ta quen nhau từ đó. Cậu bé hỏi, mẹ có biết bố bị yếu không? Người bố cười, biết chứ, bố không giấu gì cả. Ông tiếp tục kể, sau một thời gian nói chuyện, mẹ con đã làm một việc khiến bố rất bất ngờ. Cậu bé tò mò, việc gì vậy bố? Người bố nói, mẹ con đến tận nhà để gặp bố. Cậu bé mở to mắt, thật hả? Người bố gật đầu, lúc đó bố rất ngạc nhiên, bởi vì không phải ai cũng sẵn sàng đến gặp một người như bố. Cậu bé nhìn bố rồi nói, nhưng mẹ vẫn đến. Người bố mỉm cười, và từ đó bố mẹ bắt đầu yêu nhau. Cậu bé cười khúc khích, nhưng người bố nói tiếp, lúc đó bố mẹ cũng lo lắng một chuyện, đó là ông bà ngoại của con. Cậu bé hỏi, ông bà ngoại là bố mẹ của mẹ đúng không? Đúng rồi, người bố nói tiếp, bố mẹ sợ rằng ông bà sẽ phản đối, vì bố là một người khuyết tật. Bố sợ rằng ông bà sẽ không đồng ý. Cậu bé hỏi, ông bà có phản đối không? Người bố mỉm cười, ban đầu bố mẹ cũng rất lo, nhưng rồi có một điều giống như phép màu đã xảy ra. Cậu bé nghiêng đầu, phép màu gì vậy bố? Người bố cười nhẹ, ông bà ngoại của con cuối cùng đã chấp nhận. Cậu bé mỉm cười. Người bố nhìn con trai rồi nói vui, bố vẫn hay đùa với mẹ con một câu. Cậu bé tò mò, câu gì vậy? Người bố cười, bố nói, có lẽ lúc đó con đã ở trong bụng mẹ rồi. Cậu bé bật cười lớn, con á? Người bố gật đầu, có khi chính con đã giúp thuyết phục ông bà ngoại cũng nên. Cậu bé cười khúc khích. Người bố nhìn lên bầu trời chiều đang dần tối. Ông nói nhẹ, và bố cũng thường nói với mẹ con một điều nữa. Cậu bé hỏi, điều gì vậy bố? Người bố mỉm cười. Bố nói, mẹ con đến với bố giống như một món quà mà ông nội gửi cho bố. Như thể trước khi ra đi, ông đã mang một điều tốt đẹp đến cho cuộc đời bố. Khoảng sân nhỏ lại yên tĩnh. Gió chiều thổi qua, làm quả bóng lăn nhẹ trên nền gạch. Người bố nhìn con trai, ánh mắt ông ấm áp và bình yên. Bởi vì giờ đây, ông biết rằng tất cả những lần vấp ngã trong cuộc đời mình cuối cùng cũng dẫn ông đến gia đình nhỏ này. Chiều hôm đó, ánh nắng vàng nhạt rơi xuống khoảng sân nhỏ trong nhà. Sân không lớn, chỉ vừa đủ cho vài chậu cây, một góc để xe và một khoảng trống lát gạch nơi cậu bé thường chơi mỗi ngày. Những tia nắng cuối ngày chiếu nghiêng qua bức tường, tạo thành những vệt sáng dài trên nền sân. Ở giữa khoảng sân ấy, một cậu bé 7 tuổi đang say mê đá bóng. Quả bóng không lớn lắm, chỉ là quả bóng nhựa đã hơi cũ. Mỗi lần cậu bé sút, quả bóng lại lăn qua lăn lại giữa hai chiếc dép được đặt làm khung thành. Cậu tự làm thủ môn, tự làm tiền đạo, rồi chạy vòng quanh sân nhỏ với sự hào hứng của một đứa trẻ. Vào rồi! Cậu reo lên khi quả bóng lăn qua hai chiếc dép. Ở ngay hiên nhà, một người đàn ông đang ngồi trên chiếc xe lăn lặng lẽ nhìn theo. Đó là bố của cậu bé. Chân ông yếu, không thể đi lại bình thường, nên phần lớn thời gian ông di chuyển bằng chiếc xe lăn quen thuộc. Nhưng ánh mắt ông lúc này không hề buồn bã. Trong ánh mắt ấy có sự dịu dàng, có chút tự hào và có cả niềm vui rất bình dị khi nhìn con trai mình lớn lên từng ngày.
Cậu bé chạy nhanh hơn một chút. Cậu dẫn bóng vòng qua gốc cây nhỏ ở góc sân, rồi xoay người sút mạnh. Quả bóng bay lệch hướng, đập vào tường rồi bật lược trở lại. Cậu vội chạy theo để đón bóng. Nhưng nền gạch trong sân hơi trơn. Khi cậu bước vội một bước dài, mũi chân vô tình vấp phải quả bóng đang lăn. Bịch! Cậu bé ngã xuống. Hai tay chống xuống nền gạch, đầu gối chạm đất. Quả bóng lăn ra xa vài bước. Mọi thứ chỉ diễn ra trong vài giây. Cậu bé ngồi yên một lúc, hơi nhăn mặt vì đau. Không phải cú ngã quá mạnh, nhưng đủ để làm cậu bất ngờ. Cậu cúi xuống nhìn đầu gối mình, phủi phủi lớp bụi mỏng bám trên quần. Cậu quay đầu nhìn về phía hiên nhà, bố vẫn đang nhìn cậu. Ánh mắt hai cha con gặp nhau. Cậu bé không khóc, nhưng vẻ mặt có chút tủi thân của một đứa trẻ vừa bị ngã. Cậu ngồi bệt xuống sân, hai tay chống phía sau, nhìn quả bóng đang nằm lăn lóc cách đó vài bước. Một lúc sau, cậu hỏi: Bố ơi! Người bố khẽ đẩy nhẹ bánh xe lăn tiến gần thêm một chút. Ừ, bố đây. Cậu bé nhìn xuống đầu gối mình rồi hỏi, giọng vừa thật thà vừa thắc mắc. Bố ơi, sao con cứ hay bị ngã vậy? Câu hỏi của cậu bé rất đơn giản, nhưng khi nghe câu hỏi ấy, người bố bỗng im lặng trong vài giây. Ánh mắt ông rời khỏi cậu bé, nhìn ra khoáng sân nhỏ. Những tia nắng chiều đang dần nhạt đi, bóng của cây trong sân kéo dài trên nền gạch. Có điều gì đó trong câu hỏi của con khiến ông nhớ lại rất nhiều điều. Những lần vấp ngã của một đứa trẻ, những lần thất bại khi lớn lên, và cả những lần ngã mà tưởng như không thể đứng dậy nữa trong cuộc đời mình. Người bố quay lại nhìn con trai. Cậu bé vẫn ngồi đó, chờ câu trả lời. Đôi mắt trong veo của một đứa trẻ 7 tuổi nhìn ông đầy tò mò. Ông mỉm cười nhẹ, một nụ cười hiền và chậm rãi. Ông nói: Con trai ạ, ai trong đời cũng sẽ bị ngã. Cả bố cũng bị ngã hả? Người bố gật đầu. Ừ, bố cũng đã ngã rất nhiều lần. Cậu bé nhìn xuống chiếc xe lăn của bố, rồi lại nhìn lên mặt bố. Trong đầu cậu dường như đang cố tưởng tượng điều bố vừa nói. Người bố tiếp tục nói, giọng trầm nhưng ấm. Có những lần ngã nhỏ, giống như lúc con vừa ngã khi đá bóng. Ông chỉ nhẹ về phía quả bóng nằm trên sân. Nhưng cũng có những lần ngã lớn hơn rất nhiều. Cậu bé im lặng nghe. Người bố khẽ thở ra rồi nói tiếp. Có những lần ngã khiến mình nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ đứng dậy được nữa. Thật hả bố? Người bố gật đầu. Ông nhìn con trai rồi chậm rãi nói. Nhưng con biết điều quan trọng nhất là gì không? Cậu bé lắc đầu. Người bố mỉm cười. Không phải là mình có ngã hay không. Ông dừng lại một chút rồi nói chậm rãi. Điều quan trọng là sau khi ngã mình đứng dậy như thế nào. Cậu bé nhìn bố một lúc rồi lại nhìn sang quả bóng đang nằm giữa sân. Khoảng sân nào lại trở nên yên tĩnh. Chỉ có ánh nắng chiều đang dần tắt. Và câu chuyện của hai cha con vừa bắt đầu. Phần 7. Quay lại hiện tại. Bài học dành cho con. Khoảng sân nhỏ lúc này đã gần tối hẳn. Ánh nắng cuối cùng của buổi chiều đã biến mất sau mái nhà. Chỉ còn lại ánh sáng dịu nhẹ của bầu trời đang chuyển dần sang màu xanh thẫm. Cậu bé đứng giữa sân, quả bóng nằm dưới chân. Sau khi nghe câu chuyện dài của bố, cậu không còn nghĩ nhiều đến cú ngã vừa rồi nữa. Cậu nhìn bố một lúc lâu. Trong suy nghĩ của một đứa trẻ 7 tuổi, bố của cậu trước giờ chỉ là người luôn ngồi trên chiếc xe lăn trước hiên nhà, người luôn mỉm cười và nói chuyện nhẹ nhàng với cậu. Nhưng hôm nay, cậu bắt đầu hiểu rằng phía sau nụ cười đó là cả một chặng đường dài, một chặng đường có rất nhiều lần vấp ngã. Người bố nhìn con trai rồi khẽ gọi. Con trai. Cậu bé bước lại gần hơn. Dạ. Người bố chỉ nhẹ xuống sân, nơi cậu vừa ngã lúc nãy. Con còn nhớ lúc nãy con bị ngã không? Cậu bé nhìn xuống đầu gối của mình. Chỗ đó giờ không còn đau nữa. Cậu gật đầu. Có. Người bố mỉm cười. Lúc đó con định làm gì? Cậu bé hơi ngượng. Con định ngồi đó một lúc. Người bố hỏi tiếp. Có định bỏ đá bóng luôn không? Cậu bé suy nghĩ một chút rồi gật đầu nhẹ. Có một chút. Người bố cười hiền. Điều đó rất bình thường. Ông nhìn con trai, ánh mắt ấm áp. Trong cuộc đời này, không chỉ có trẻ con mới bị ngã, người lớn cũng vậy. Có những lần ngã rất nhỏ, giống như khi còn vấp chân lúc đá bóng.
Ông dừng lại một chút rồi nói tiếp. Nhưng cũng có những lần ngã rất lớn. Những lần ngã khiến mình nghĩ rằng mình sẽ không thể đứng dậy được nữa. Cậu bé im lặng nghe. Người bố tiếp tục. Bố cũng đã từng như vậy. Bố từng nghĩ cuộc đời mình sẽ dừng lại. Bố từng nghĩ mình sẽ không thể đi học tiếp, không thể đi làm, không thể có gia đình. Ông nhìn con trai. Nhưng rồi bố nhận ra một điều. Cậu bé hỏi, điều gì vậy bố? Người bố nói chậm rãi. Việc mình bị ngã không phải là điều quyết định cuộc đời mình. Ông khẽ chỉ vào ngực mình. Điều quan trọng là sau khi ngã, mình có dám đứng dậy hay không? Cậu bé nhìn bố rất chăm chú. Người bố nói tiếp. Có những lần đứng dậy rất khó. Có khi phải mất rất nhiều thời gian. Có khi phải nhờ đến sự giúp đỡ của người khác. Ông mỉm cười. Giống như khi bác của con cõng bố đi học, hay khi những người hàng xóm giúp đỡ bố. Cậu bé gật đầu. Người bố tiếp tục. Nhưng nếu mình không chịu đứng dậy, thì cuộc đời mình sẽ mãi nằm ở chỗ mình vừa ngã. Khoảng sân yên tĩnh vài giây. Cậu bé nhìn xuống quả bóng của mình. Người bố nói nhẹ. Con trai à, sau này khi con lớn lên, con cũng sẽ gặp những lúc khó khăn. Có thể là khi học bài khó, có thể là khi làm sai điều gì đó, có thể là khi con thất bại trong một việc mà con rất cố gắng. Cậu bé hỏi nhỏ. Lúc đó con phải làm gì hả bố? Người bố mỉm cười. Ông nói chậm rãi, từng lời rất rõ. Con có thể buồn, con có thể thất vọng, con có thể ngồi xuống nghỉ một chút. Rồi ông nhìn thẳng vào mắt con trai. Nhưng sau đó, con phải đứng dậy thử lại. Câu nói ấy vang lên trong khoảng sân yên tĩnh của buổi chiều muộn. Cậu bé nhìn bố một lúc, rồi cậu quay đầu nhìn quả bóng đang nằm giữa sân. Cậu bước tới, cúi xuống, nhặt quả bóng lên. Cậu đặt quả bóng xuống đất một lần nữa. Người bố nhìn con trai, ánh mắt dịu dàng. Cậu bé quay lại nhìn bố rồi nói, bố ơi. Người bố đáp, ừ. Cậu bé mỉm cười, con muốn thử đá lại lần nữa. Phần 8. Kết thúc. Thông điệp cho mọi người. Người bố nhìn con trai, ánh mắt ông dịu dàng hơn bao giờ hết. Ông khẽ gật đầu. Con thử lại đi. Cậu bé đặt quả bóng xuống giữa sân. Khoảng sân nhỏ vẫn như lúc đầu, chỉ có điều bầu trời đã tối hơn một chút. Những ngọn gió chiều mát nhẹ thổi qua, làm lá cây trong góc sân khẽ rung. Cậu bé đứng lùi lại vài bước. Đôi chân nhỏ của cậu bắt đầu chạy về phía quả bóng. Bố nhìn nhé. Người bố mỉm cười. Bố đang nhìn đây. Cậu bé sút bóng. Quả bóng lăn nhanh qua nền gạch, chạm nhẹ vào hai chiếc dép đặt làm khung thành. Vào rồi. Cậu bé reo lên vui sướng. Người bố bật cười. Tiếng cười của hai cha con vang lên trong khoảng sân nhỏ. Nhưng rồi cậu bé lại đặt bóng xuống và tiếp tục đá thêm lần nữa. Lần này cậu chạy nhanh hơn. Và đúng như những gì thường xảy ra với một đứa trẻ đang mải mê chơi, chân cậu lại vô tình chạm lệch vào quả bóng. Bịch! Cậu bé ngã xuống lần thứ hai. Quả bóng lăn ra xa vài bước. Khoảng sân im lặng trong vài giây. Người bố nhìn con trai. Nhưng lần này ông không gọi. Ông chỉ lặng lẽ quan sát. Cậu bé chống hai tay xuống nền gạch. Cậu hơi nhăn mặt một chút. Nhưng rồi, cậu tự đứng dậy. Không khóc, không ngồi lâu như lần trước. Cậu phủi nhẹ bụi trên quần, rồi chạy đến nhặt quả bóng. Người bố mỉm cười. Trong ánh mắt ông có một niềm vui rất lặng lẽ. Cậu bé quay lại nhìn bố và nói lớn. Bố ơi, con không sao. Người bố gật đầu. Bố biết. Cậu bé lại đặt bóng xuống sân, rồi tiếp tục chạy, tiếp tục đá, tiếp tục cười. Nhìn con trai chạy quanh khoảng sân nhỏ, người bố khẽ dựa lưng vào ghế, ngẩng đầu nhìn bầu trời đang dần tối. Ông nói khẽ, như nói với chính mình. Chỉ cần con học được cách đứng dậy, thì dù cuộc đời có xô con ngã bao nhiêu lần, con vẫn sẽ luôn mạnh mẽ. Trong khoảng sân nhỏ ấy, một cậu bé vẫn đang chạy theo quả bóng của mình. Cậu bé có thể sẽ còn ngã thêm nhiều lần nữa, nhưng có lẽ từ hôm nay cậu sẽ hiểu một điều mà bố cậu đã mất rất nhiều năm mới học được. Rằng trong cuộc đời này, ai cũng sẽ có lúc vấp ngã. Không ai có thể đi mãi mà không bao giờ ngã. Nhưng điều làm nên sự mạnh mẽ của một con người không phải là việc họ chưa từng ngã,
mà là mỗi lần ngã xuống, họ vẫn chọn đứng dậy và bước tiếp. Câu chuyện của người bố và cậu con trai trong khoảng sân nhỏ ấy chỉ là một câu chuyện rất bình thường. Nhưng có lẽ đâu đó trong cuộc đời của mỗi người, chúng ta cũng từng giống như cậu bé ấy. Từng vấp ngã, từng muốn ngồi yên ở đó thật lâu, từng nghĩ rằng mình không thể đứng dậy nữa. Nhưng nếu chúng ta còn đủ dũng khí để đứng lên thêm một lần, thì có lẽ con đường phía trước vẫn còn rất dài. Và ở đâu đó sẽ luôn có những điều tốt đẹp đang chờ đợi chúng ta. Chào bạn, mình là Nguyễn Bắc Khanh, admin nhóm người khuyết tật trên Facebook với hơn 31.000 thành viên. Mình là một người cha phải ngồi xe lăn vì khuyết tất cả tay lẫn chân. Trên kênh Người Khuyết Tật Làm Cha, mình chia sẻ hành trình làm cha và đời sống của người khuyết tật.